Xin chào anh và các bạn, em tên là Nguyễn Văn Hùng và sau đây em xin được giới thiệu về cách tạo một mặt phẳng reference plane. Cách thứ nhất là chúng ta vào reference plane và tạo một mặt phẳng đi qua hai cạnh bất kỳ. Đây. Cách thứ hai là chúng ta sẽ tạo một phẳng đi qua offset từ một mặt phẳng mà đã có trước. Đây là khoảng cách từ mặt phẳng mới offset từ mặt phẳng ban đầu. Có thể tính khoảng cách đây, cho bằng 5 đi. 5. Đây là flip offset là đảo chiều và chiều offset. Cái này là tăng số mặt phẳng offset 2, có thể là 3. Đây. Còn flip normal là đổi chiều một tên sketch. Tiếp theo đây, bạn ấn nó đi. Tiếp theo chúng ta sẽ tạo một phẳng đi qua một cạnh và một điểm. Cho đi qua reference plane đi qua một cạnh và một điểm. Đấy. Bây giờ chúng ta sẽ có một mặt phẳng đi qua một cạnh và một điểm. Mình bớt nó đi. Bây giờ cách tiếp theo là chúng ta có thể tạo một mặt phẳng đi qua 3 điểm. Cho điểm này, và điểm này chẳng hạn. Vậy. Đây, bây giờ chúng ta sẽ có mặt phẳng đi qua 3 điểm. Và tiếp theo là tạo một mặt phẳng đi qua một cạnh và nghiêng với mặt phẳng đó một góc alpha bao nhiêu độ. Ấn nó đi. Tạo đây, mặt phẳng này. Bây giờ chúng ta tiếp vào lệnh reference plane, chọn mặt và một tầm cảnh. Và bây giờ chúng ta sẽ, đây là chọn góc nghiêng bao nhiêu độ, chúng ta có thể tăng giảm bất kỳ. Đây, tăng giảm bất kỳ. Và đây là số lượng chúng ta offset ra, cũng tương tự giống lúc này. Và chúng ta đây đều có chung gốc và cách đều nhau một góc bằng 56 độ. Đây tùy theo cái mình chỉnh. Đây. Và cách cuối cùng là tạo giữa hai mặt phẳng, tạo một mặt phẳng giữa hai mặt phẳng. Reference plane vào, bây giờ ta chọn hai mặt phẳng này là bây giờ ta sẽ tạo một mặt phẳng giữa hai mặt phẳng. Em bớt cái này đi. Đây, ta sẽ tạo một mặt phẳng giữa đây. Đây, khi mình ấn vào hai cạnh thì nó sẽ tự động tạo cho mình một mặt phẳng ở giữa cách đều hai mặt phẳng còn lại. Ấn nó đi.